thị trường đi ngang, giá tăng rồi lại giảm trong một biên độ giá khá là nhỏ thì chúng ta sẽ giao dịch như thế nào? Ngày hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn một chỉ báo rất là đơn giản mà lại có hiệu quả cao khi thị trường đi ngang. Bắt đầu nào! Trước tiên các bạn vào TradingView, thêm chỉ báo Stock RSI và cài đặt các thông số như trên màn hình. Khung thời gian sử dụng hiệu quả là khung M15 và phương pháp giao dịch khá là đơn giản. Các bạn sẽ mở vị thế bán khi hai đường này cắt nhau phía trên vùng 80, mở vị thế mua khi hai đường này cắt nhau phía dưới vùng 20. Đối với khung M15, điểm dừng lỗ và chốt lời các bạn sẽ đặt theo tỷ lệ 1/1,3, L 30 pip, TP 40 pip. Ví dụ như trong trường hợp này, chỉ báo đã cho 7 tín hiệu giao cắt và thị trường đã đảo chiều. Mình là Huyền, hẹn gặp lại các bạn trong những clip tới.